Hôm nay chúng ta đang có mặt tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang để tham quan vùng trồng đậu nành nâu mang lại hiệu quả kinh tế cao từ rất nhiều năm nay với diện tích là 3.000 m² của chú Nguyễn Thành Nên hay còn gọi là chú Bảy. Vậy ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ chú Bảy để nghe những cái chia sẻ thêm về mô hình trồng trọt hiệu quả này nha. Nói chung thì tôi tên Nguyễn Thành Nên, nông dân ở ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, Châu Phú, An Giang. Dạ vâng. Thì nói chung thì năm nay đó thì cái vụ hè thu này đó, mỗi năm mà tôi không có làm, tôi sợ cái rủi ro rất là cao. Dạ. Năm nay là tôi hè thu làm được 3.000 m². Thường đậu nành rau này đó tôi mặn cũng 5-7 năm rồi. Dạ. Tôi hợp đồng với công ty Aco, công ty Aco An Giang á. Dạ vâng, tức là nhà máy Anteco bao tiêu sản phẩm của bên mình đúng không ạ? Con được biết là để được nhà máy Anteco thu mua bản sản phẩm ấy thì cái đậu nành rau của nhà mình phải đạt những tiêu chuẩn chất lượng rất là cao. Thì chú có một cái bí quyết gì mà có thể vừa trồng được cái vườn đậu nành rau tươi tốt như thế này mà vẫn đảm bảo được cái yêu cầu khắt khe về chất lượng sản phẩm do nhà máy đưa ra không ạ? Nói chung thì hàng năm tôi mặn thì bón nhiều lỗ phân. Thì năm nay đó tôi mặn 3.000 m² này thì tôi chia ra 2 lô. Dạ. Mỗi một lô 1.500. Thì trong đây một lô 1.500 tôi có sử dụng Lalita 21 của công ty cổ phần thương mại Độc Xanh. À dạ vâng, thì con được biết là Lalita 21 là một cái sản phẩm được nhập từ Mỹ, còn chứa các loại vi sinh vật vừa tốt cho cây mà vừa lợi cho đất. Vậy thì sau một thời gian sử dụng cái sản phẩm này thì chú có nhận xét về sự khác biệt gì so với các vụ trước chú không sử dụng sản phẩm không ạ? Thử nghiệm cái vụ hè thu làm đậu rất là khó khăn, rủi ro rất cao. Tôi chia ra 2 lô, mỗi lô 1.500. Thì tôi mới đánh giá được cái phân Lalita 21 này với cái tôi xài là bình thường phân của tôi đánh giá thế nào. Hiện nay đó thì tôi thấy thằng Lalita đó thì nó vượt trội hơn cái thằng bình thường của tôi. Có ưu điểm, nó có nhiều ưu điểm. Thì trước mắt là độ nảy mầm rất là cao. Cái mà tôi sử dụng phân Lalita 21 á thì độ nảy mầm khoảng 90 đến 100%. Mà cái độ mà tôi không có thử dụng thuốc Lalita thì thấy có lên khoảng 60%. Chứng minh rõ ràng. Phải không? Dạ vâng. Phải không? Cái ý thứ hai, khi mà xài phân Lalita 21 của công ty Đồng Xanh thì tất nhiên là nó không có bị héo rũ cây con, gọi là không chết cây con. Mà bên tôi không xài đó, nó chết gai gai, khoảng 10-20%. Thì cái ưu điểm thứ hai. Rồi có ưu điểm thứ ba của phân Lalita này là thời gian của khoảng 10 đến 20 ngày là cây nó mập, lá là xum xê. Lá xum xê. Tức là 10 đến 20 ngày sau gieo thì bắt đầu lá nó so sánh đó. Bây giờ tới đây là ở sau hè nhà tôi mỗi ngày tôi ra 2-3 lần. Thì tôi đánh giá bên tôi xài, bên tôi không xài thì nó trên lại rất là xa. Cái lá xanh tốt, bề cao nó có nha. Dạ vâng. So với cái mình không xài. Cái ưu điểm thứ ba nữa đó là cái thằng Lalita này là cái thân nó dài hơn, dễ trồng hơn, nhiều hơn. Phải không? Cái công nhận có ràng. Dạ vâng. Cái tư nữa là ra bông rất là nhiều. Ra bông nhiều, bây giờ cái trái cho kho sánh nó ngăn nhãn luôn. Cái này mắt thấy tai nghe tôi không có phụ ai mà tôi bên ai, phải không? Đó thì cái trái nó sai, tỷ lệ có thể là rút ngắn hơn là cái thằng mà mình không phun có khoảng 3-4 ngày. Tức là rút ngắn cái thời gian thu hoạch là được 3 đến 4 ngày. Dạ vâng. Cho con hỏi cái năng suất mà trên cái vùng trồng mà đã sử dụng phân bón Lalita 21 năm cái vụ này thì chú thu được khoảng bao nhiêu kg trên một công của chú ạ? Mỗi một vụ mùa khác nhau. Tôi làm một mùa một thứ phân. Mà tôi bên đây tôi thêm thằng Lalita. Phải không? Thì bên đây đó rồi thêm thằng Lalita đó, thì tất nhiên trái như gì đó thì không xài thì nó trên lệch khoảng 30% thôi. Theo tôi đánh giá đó. Phải không? Cái thứ ba nữa là cái dạng mà cái tỷ lệ trái nó no hạt hơn. Theo tôi đánh giá đó. Hiện nay cái đậu này có khoảng là 5-7 ngày nữa thu hoạch rồi. Theo tôi đánh giá bị tôi mặn đậu này ở trên là có khoảng 7-8 năm rồi. Thì không biết bao nhiêu vụ, đã khoảng 10 mấy vụ rồi. Nếu mà tôi xài Lalita có khoảng từ 1 tấn 1 đến tấn 2. Còn cái thằng mà tôi không xài từ 800 đến 900. Theo tôi đánh giá. Thì nếu mà tôi xài Lalita này thì có thể là một công là năm nay là tôi lại nhận là có khoảng là nó 5 triệu. Mà thằng tôi không xài có khoảng từ 3 triệu 3,5 đảo lại thôi. Cái tỷ lệ sâu bệnh hại ở trên cái mảnh ruộng mà có sử dụng phân bón Lalita 21 so với lại cái mảnh ruộng mà không có sử dụng phân bón này. Thì nói tới là cái sử dụng về cái phân Lalita 21 của công ty Đồng Xanh thì tất nhiên nó xanh nó tốt thì bệnh tật ít. Phải không? Dạ đúng rồi. Thì nó mình không xài thì coi ngang mình thấy
nó cây không phát thì mình tắt nó nhiều. Nói chung á, thì cái tỷ lệ là sâu bệnh của thằng mình Laketa mình xài đó, tỷ lệ là chi phí là rất là nhẹ. Thay vì thấy thằng tôi xài Laketa này, tôi xài là có khoảng một công một vụ, tôi xài có 4 cử thuốc thôi. Mà bên tôi không xài đó, ở khoảng từ 6 cử thuốc đến 7 cử. Mà tôi đấy mà không rồi theo của đó đoán đó nha. Xài phân bón vi sinh Laketa này nó có thể là cải tạo được cái đất mà ở sau này. Tôi thấy cái nền đất của mình là nó tơi xốp và màu mỡ hơn đúng không ạ? Đúng, thì nó màu mỡ hơn, cây mới tốt hơn, cao hơn, thân mập hơn, trái mới nhiều hơn. Thì mình đã đánh giá là vậy. Đây là mắt thấy tai nghe. Đây là hiện nay là trong cái đậu có gõ như ban ngày. Sau khi đã đánh giá được cái hiệu quả của phân bón Laketa 21 mang lại thì chú có cái dự định trong tương lai là gì ạ? Nói chung thì cái gì mà ngon hay giỏi thì mình kiếm xài thôi. Hiện nay là tôi nói chung là tôi thấy mới thử cái vụ đầu tiên thôi. Tôi hình như tôi mê rồi. Đó, thì cái vụ sau tôi mằng cái nước đậu nành cao hay là cây hoa màu. Tôi kiếm cái này tôi phải phun vô. Tại vì có cái tỷ lệ là nó thí dụ mà cây chê có 50-80 ngàn à. Mình phun vô cái đó thì nó đạt được cái gì đó. Mình lấy được 500-700 mà đã xong không phút. Vừa tốt cho đất, lại vừa tăng năng suất, tăng lợi nhuận, tức là tăng cái hiệu quả sản xuất cho người nông dân đúng không ạ? Thứ hai là sâu bệnh nó nhẹ nữa. Thì đó là quen ngang phải tìm xài thôi. Hiện nay là không phải riêng gì tôi. Hiện nay cái gồi nó có thử anh Nam Khanh có thử kênh cải rồi. Tôi thấy rồi. Hai bên nó lô khác nhau. Rồi thậm chí thằng Phỉnh nó là mằng rau ăn lá. Thì nó đem xuống chẳng hạn ngồi gí ha với cải xà lách đó. Trên là xuống cắt cà xa. Rất là tốt bên xài. Rồi đem về đỡ mấy cái mai vô rất tốt nữa. Đó. Thì tất nhiên là cái khi mà cái vụ này xong thì anh em đây hội thảo hay là gặp là cũng đã tới luôn là thấy rồi. Thì tôi là cũng vai trò cũng chủ nhiệm trong hợp tác xã. Thì tôi cũng phải chia cái bí quyết này cho bà con nông dân để mà tìm hiểu để mà xài. Cái gì tốt thì mình phải nói rồi, anh em dòng họ hay nông dân mình làm cho nó phát lên, phải không? Nói chung thì tôi thấy cái thằng phân Laketa của công ty thương mại Đồng Xanh này tôi xài là mùa hè thu rất nhẹ. Tôi thấy cái phân Laketa rất là tốt. Thì tất nhiên là tôi phải nói cái bí quyết này cho bà con nông dân tôi để vụ tới để mà xài. Cho nên là cây đậu hay là cây hoa màu gì đó hình như là phân Laketa này hình như không có kén cái trồng nào. Cảm ơn chú về những cái thông tin rất là bổ ích trong buổi chia sẻ ngày hôm nay. Thì con chúc chú là sẽ có những cái mùa màng bội thu và đạt được những cái kết quả rất là tốt trong những dự định tương lai sắp tới ạ. Rồi, cháu cảm ơn con. Dạ vâng.